Tôi thề, không có mùi hương nào ám ảnh tôi bằng mùi nước mắm. Nghe thì lạ, nhưng nó là mùi của tội lỗi. Tôi đã sống 25 năm ở Cali và mỗi tối thứ Sáu, mẹ tôi lại nấu món cá kho tộ, căn bếp thơm lừng, một mùi hương mà tôi chết mê, nhưng tôi lại không thể ăn nó. Năm ngoái, tôi kiếm được 150.000 đô. Tôi sống trong một căn hộ đẹp. Tôi tự hào là thành công kiểu Mỹ. Nhưng mỗi tối, khi tôi order một hộp sushi lạnh giá 40 đô la và ngồi ăn một mình trước màn hình, tôi nghe tiếng son nồi lách cách của ba mẹ dưới nhà và tôi biết tôi đã đánh mất một thứ còn đắt giá hơn cả khoản tiền tôi kiếm được. Vấn đề không phải là ẩm thực, vấn đề là cái bàn ăn. Ba mẹ tôi thuộc thế hệ đầu tiên đặt chân đến đây. Cả đời họ chỉ có một mục tiêu: giữ lửa gia đình. Lửa đó trong mắt họ là cái bếp. Tô canh khổ qua, dĩa rau muống xào tỏi, nồi cơm điện. Đó là trung tâm vũ trụ của gia đình tôi. Họ tin rằng bữa ăn tối phải là một nghi thức, phải có đủ 4 người, không điện thoại, không tivi. Chén dĩa phải được bày tươm tất và quan trọng nhất, phải ăn đồ mẹ nấu. Đó là tình yêu của họ. Đó là công thức để giữ chúng tôi không trở thành những người Mỹ lạnh lùng, ăn nhanh, sống vội. Còn tôi là Minh, 25 tuổi, làm trong ngành công nghệ. Bàn ăn của tôi là cái bàn làm việc, là chiếc ghế sofa, là bất cứ đâu tôi có thể cắm sạc laptop. Bữa tối của tôi là sự linh hoạt tối đa. Tôi thích ăn lúc 8 giờ, em gái tôi thích 7 giờ, ba mẹ tôi muốn 6 giờ. Tôi thích đồ ăn healthy keto, em tôi thích vegan, ba mẹ thích món mặn mòi Việt Nam. Mỗi bữa tối là một cuộc chiến không lời. Mẹ đặt dĩa cá kho lên bàn. Con ăn đi, món này tốt cho sức khỏe hơn mấy cái đồ lạnh lạnh con ăn đó. Ánh mắt đầy thất vọng. Tôi vừa dán mắt vào điện thoại, tay kia cầm đôi đũa order. Con vừa order salad rồi, con đang deadline, con ăn nhanh ở phòng thôi. Mai con ăn đồ mẹ nấu nha. Nói dối. Mâu thuẫn không phải là ghét đồ ăn Việt. Tôi yêu nó. Nhưng sự gò bó về thời gian, việc phải ăn cùng khi đầu óc tôi đang nghĩ về dự án, khiến tôi cảm thấy nghẹt thở. Tôi xem việc order đồ ăn là tự do, là sự độc lập mà tôi đã đấu tranh để có được ở đất nước này. Còn ba mẹ tôi, họ xem đó là sự phủ nhận toàn bộ công sức và tình yêu của họ. Mùa đông năm ngoái tôi bị cảm, sốt nhẹ, mệt mỏi. Tôi vẫn cố làm việc và order một tô phở chay để ăn nhanh trong phòng. 10 phút sau, mẹ tôi gõ cửa. Bà đẩy cửa vào, trên tay là một tô cháo hành nóng hổi. Cháo nấu bằng gạo huyết rồng, có rắc gừng thái sợi, mùi hành lá thơm nồng nàn. Mẹ không nói gì, bà chỉ đặt tô cháo xuống bàn, kéo rèm cửa sổ và nói: ăn nóng đi, đừng có ăn cái đồ lạnh nữa. Mẹ không cần con ăn chung, mẹ chỉ cần con ăn đồ ấm thôi. Rồi mẹ quay lưng đi, không cằn nhằn, không trách móc. Tôi nhìn tô cháo, khói bay nghi ngút. Tôi nhìn hộp phở order lạnh ngắt bên cạnh. Lúc đó tôi nhận ra, cái chén cơm không phải là cái cớ, nó là ngôn ngữ. Ba mẹ tôi không muốn tôi ăn chung vì luật lệ. Họ muốn tôi ăn chung vì họ muốn biết tôi ổn. Họ muốn chăm sóc tôi bằng thứ ngôn ngữ duy nhất họ biết. Sự từ chối của tôi không phải là tự do, mà là sự kiêu ngạo của tuổi trẻ. Sau vụ tô cháo đó, tôi bắt đầu thử nghiệm. Tôi không muốn từ bỏ sự độc lập, nhưng tôi không muốn thấy ánh mắt thất vọng của mẹ nữa. Tôi đề xuất một thỏa hiệp lai căng. Tôi nói với ba mẹ, con không thể ăn lúc 6 giờ mỗi ngày, nhưng con đề nghị cả nhà sẽ ăn chung vào Chủ nhật lúc 12 giờ, không bao giờ thay đổi. Còn các ngày trong tuần, con vẫn order, nhưng con sẽ order ngồi ăn ở bàn ăn chung với mọi người, dù con chỉ ăn salad. Mẹ tôi lưỡng lự. Bà tôi im lặng. Rồi ba tôi gật đầu. Bà nói: ít ra con cũng chịu nhìn mặt tụi này. Ngồi chung bàn ăn, nhưng ăn riêng món lại khó hơn tôi nghĩ. Buổi tối đầu tiên, tôi ngồi đó, nhai miếng rau trộn khô khan, trong khi ba mẹ tôi thưởng thức món bún bò Huế đậm đà. Họ nói về hàng xóm, về chuyện xưa, về chuyến đi sắp tới. Ban đầu tôi khó chịu. Món ăn của tôi và món ăn của họ giống như hai thế giới. Một bên sôi động, một bên tẻ nhạt. Nhưng dần dần, tôi bắt đầu lắng nghe. Tôi không phải tham gia vào bữa ăn, tôi chỉ tham gia vào cuộc trò chuyện. Tôi order một món salad, nhưng tôi lại hít hà mùi chả giò của mẹ. Tôi bắt đầu kể cho họ nghe về công việc, không phải để than vãn, mà để họ hiểu được thế giới của tôi. Tôi nhận ra, bản chất của bữa ăn chung không phải là chia sẻ cùng một món ăn,
mà là chia sẻ cùng một khoảnh khắc. Ba mẹ tôi chỉ cần sự hiện diện của tôi. Tôi nhận ra, cái bàn ăn đó không phải là nhà hàng, nó là phòng họp gia đình. Sự thay đổi đạt đến cao trào vào đêm ba mẹ tôi kỷ niệm 30 năm ngày cưới. Tôi đã chuẩn bị một bữa tối thật hoành tráng ở nhà hàng sang trọng. Tôi đặt chỗ, trả tiền, mọi thứ hoàn hảo. Nhưng khi tôi mời, ba tôi nhìn tôi, lắc đầu. Bà nói, ba mẹ muốn ăn ở nhà mình á con trai. Mẹ đã muốn nấu một món đặc biệt. Tôi thất vọng, nhưng tôn trọng quyết định của họ. Tối hôm đó, mẹ tôi nấu một bữa ăn lớn, nem nướng, chả giò, canh chua. Và ba tôi mang ra một chai rượu vang mà ông đã cất giữ 10 năm. Khi mọi người ngồi vào bàn, ba tôi đứng lên, nâng ly. Ba tôi không nói về tình yêu. Ba nói về cái bàn ăn này. Ba không cần con phải từ bỏ những gì con đã tạo dựng ở đất nước này. Bà nói, giọng run run. Ba biết con là thế hệ khác. Con thích sushi, thích tự do của con. Nhưng bà muốn nói, cái bàn này, nó không phải là để trói buộc con. Nó là bến đỗ. Dù con có đi đâu, dù con ăn món gì, ba mẹ luôn để dành một chỗ ở đây. Đừng bao giờ ngại mang món ăn của con đến đây. Vì khi con ngồi xuống, thì món ăn của con cũng là một phần của nhà này. Nước mắt tôi rơi xuống. Đó là lần đầu tiên tôi cảm thấy được chấp nhận hoàn toàn. Ba mẹ tôi không yêu cầu tôi trở thành phiên bản của họ. Họ chỉ yêu cầu tôi mang bản thân mình về nhà. Tôi đứng dậy, đi vào bếp và tôi không order gì cả. Tôi múc một chén cơm trắng, gắp một miếng cá kho tộ và ăn món mẹ nấu. Nó không còn là món ăn, nó là sự hòa giải. Giờ đây, bữa tối nhà tôi vẫn là một hỗn hợp hỗn loạn, đa văn hóa. Thứ ba, ba mẹ ăn phở xào. Tôi và em gái ăn tacos do chúng tôi tự order. Nhưng tất cả chúng tôi đều ngồi chung bàn. Mẹ tôi vẫn sẽ cằn nhằn về lượng rau ít ỏi trong tacos. Và tôi sẽ than phiền về độ mặn của phở xào. Nhưng giờ đây, đó là những lời cằn nhằn đầy yêu thương. Tôi đã học được rằng, tình yêu thương không phải là sự đồng nhất, mà là sự chấp nhận khác biệt. Văn hóa Việt Nam là về sự kết nối. Văn hóa phương Tây là về sự lựa chọn. Với thế hệ Việt kiều thứ hai như chúng tôi không cần phải chọn một trong hai. Chúng tôi có thể có cả hai. Chúng tôi có thể tự do order bất cứ thứ gì chúng tôi muốn. Nhưng chúng tôi phải chọn ngồi xuống và chia sẻ không gian với những người yêu thương mình. Hãy nhớ lấy điều này. Cái bàn ăn không phải là nơi để kiểm soát thức ăn của bạn. Nó là nơi để nuôi dưỡng mối quan hệ của bạn. Đôi khi, một hộp sushi lạnh giá đặt cạnh một dĩa rau muống xào nóng hổi chính là biểu tượng đẹp nhất của một gia đình Việt kiều hiện đại.